Đây là cái món bắp cải cuộn của mình các bạn, nó đã hoàn thành rồi các bạn. Các bạn thấy món ăn này rất là thanh đạm ha, nhưng mà nó rất là đơn giản, dễ làm nha các bạn. Màu sắc nó cũng rất là bắt mắt. Giờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là bắp cải cuộn ha. Nguyên liệu thì chúng ta sẽ có là một cái bắp cải ha các bạn. Mình sẽ có đây là một cái bắp cải nè, cải trắng ha, với lại một ít bắp cải tím nha các bạn ha, với lại một cái củ cà rốt nè, nhưng mà cái củ cà rốt này mình không có xài hết ha, mình chỉ bào lấy cái sợi nó đặng mình cột cái bắp cải này lại thôi nè các bạn. Còn cái nước gia vị đi kèm với nước chấm thì mình sẽ có ha. Đây là mè rang nè các bạn, nước tương ha, ở đây là một ít dầu mè, ở đây là giấm đó các bạn, với lại đường ha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Bây giờ trước tiên mình sẽ tách cái bắp cải này ra nha các bạn. Các bạn mà muốn tách cái bắp cải này dễ dàng ha, thì các bạn khoét cái này nè, khoét cái chân cái cuốn của nó ha. Nãy mình đã khoét rồi mà mình không có quay lại cho các bạn xem. Thì mình sẽ khoét cái cuốn này nè các bạn, một lỗ như thế này ha. Và các bạn đặt úp xuống với lại cái thau nước nóng á ha. Thì các bạn để khoảng chừng từ 5 đến 10 phút ha, là cái bắp cải mình nó sẽ mềm như thế này nè. Đó, mình lột ra rất là dễ nha các bạn. Mình lột nó ra nó sẽ còn nguyên cái lá cải của mình vậy ha. Một lát nữa mình sẽ cuốn nó dễ hơn nha các bạn. Cái bắp cải này thì một lát nữa mình sẽ không có mặn hết, mình chỉ mặn nó một ít thôi. Đó, các bạn thấy không? Mình lột nó ra rất là dễ luôn. Rồi lột bao nhiêu thôi, còn bao nhiêu mình sẽ chừa lại ha các bạn. Các bạn lột xong ha, thì cái phần cái cọng cứng này nè ha, cái cọng cứng này thì các bạn bỏ nó nha. Mình sẽ tách nó ra, mình bỏ nó. Đó các bạn ha, mình sẽ tách ra, mình bỏ cái này. Các bạn mà không có trụng qua nước nóng á, trụng cái nồi nước sôi ha, các bạn có thể để vô trong cái nồi á, các bạn nấu nước với thiệt sôi lên, cái bạn thả cái không cần nấu nước thiệt sôi đâu, mình chỉ thả cái bắp cải mình vô ha, nấu nước đun cho nó thiệt sôi, đun cho nó nóng lên, rồi mình chỉ cần để khoảng chừng vài phút thôi các bạn, là cái bắp cải của mình nó héo lại là mình lột được rồi đó các bạn. Các bạn làm như vậy ha, cho đến hết những cái cọng những cái lá cải này của mình nè nghe các bạn. Rồi trong thời gian mà mình
tách cái lá cải ha. Giờ mình sẽ bắt cái chảo nước lên, đặng lát nữa mình trụng nó nghe các bạn. Mình luộc sơ á ha. Trong cái đó thì mình sẽ để thêm xíu muối thôi ha, cho cái nước của mình nó đậm đà đang mà mình luộc cái bắp cải á các bạn, cho nó ngon ha. Rồi xíu muối với lại đường. Các bạn để ít đường thôi để giữ lại cái màu cải của cái màu lá cải của mình nó sẽ trắng ha, nó trắng hơn. Với lại mình lát nữa mình cũng sẽ trụng một ít củ cải đỏ luôn các bạn, cho nó cái củ cải đỏ cho nó mềm ha, đặng mà cái mình cột cho nó dễ nha các bạn. Bây giờ trong thời gian mình đợi cái nước mình nó sôi ha, giờ mình sẽ đi bào cái củ cải này, đang mình làm cái sợi vậy nữa ha, đặng mà mình cột nữa các bạn. Các bạn mà bào cái sợi mỏng mỏng như thế này nè, đặng mà mình lát nữa mình cột cho nó dễ ha. Nè các bạn, mình chỉ bào một ít gì thôi nè. Đó, mình bào một ít vậy là mình đủ cuốn rồi đó các bạn. Các bạn mà cuốn nhiều thì các bạn sẽ bào những cái sợi này nhiều ha. Còn các bạn cuốn ít thì các bạn sẽ bào những cái sợi này ít. Và bây giờ cái chảo nước của mình nó sôi nhiều rồi đó các bạn, mình sẽ thả nó vô ha. Các bạn thả hết nó vô ha, các bạn trụng sơ ngang cái ha. Các bạn để vô trong cái nước đá liền nha, nước lạnh á. Giờ đây mình đã chuẩn bị sẵn cái thau nước nè các bạn, cái thau nước lạnh này nè ha. Giờ mình sẽ vớt nó ra nè các bạn, nó héo rồi nè, để mình giữ cái độ giòn của cái bắp cải của mình ha. Rồi các bạn, mình thả nó vô ha, nước đá càng lạnh càng tốt nha các bạn. Các bạn để cái phần nước này cho nó, các bạn nhận cái gao này xuống ha, cho nó ngập cái rồi bây giờ mình cũng sẽ trụng củ cải luôn nha các bạn. Cái nước mình đang trong, mình sẽ trụng củ cải sơ luôn. Các bạn củ cải này các bạn có thể không trụng ha. Các bạn không trụng như thế này thì các bạn ngâm nó với lại muối á các bạn ha, nó cũng sẽ mềm ha. Rồi thì mình cũng sẽ tắt lửa gấp nó ra luôn các bạn ơi. Rồi trong thời gian mình sẽ đợi cho cái bắp cải của mình luộc hồi nãy các bạn ha, mình vớt nó ra cho nó ráo nước ha. Giờ mình sẽ đi xắt cái phần bắp cải tím đây nè các bạn. Cái bắp cải tím này thì mình chỉ lót dĩa thôi, cho nên mình không có xắt nó nhiều nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ xắt thiệt mỏng nha các bạn. Mình xắt sợi như thế này nè. Cái bắp cải này hồi nãy thì mình cũng đã ngâm nó qua nước muối rồi.
các bạn củ cải tím mình đã bắp cải tím ha, mình đã sắc nó như thế này nè các bạn. Để một lát nữa mà mình lót dẻ ha. Bắt đầu mình sẽ cuốn cái phần bắp cải này nè các bạn. Cái nào lớn thì các bạn sẽ để nó ngoài ha, cái nào nhỏ thì các bạn sẽ để nó vô trong. Các bạn chỉ cuốn đơn giản vậy thôi. Đó các bạn, mình làm mà đơn giản như thôi đó các bạn ha. Như thế này thì nó đã xong rồi nè các bạn. Các bạn cuốn như thế này cho đến hết cái phần bắp cải còn lại của mình nha. Rồi đó các bạn, mình đã cuốn xong được một ít rồi nè các bạn ha. Mình ăn ít cho nên mình chỉ cuốn bao nhiêu thôi ha. Các bạn nào mà gia đình nhiều quá, gia đình đông á, các bạn ăn nhiều thì các bạn có thể cuốn nhiều hơn nha. Các bạn, mình đã làm xong rồi nè ha. Bây giờ mình sẽ đi làm cái nước chấm nha các bạn. Giờ mình sẽ gắp mè lên ha, mè gan á các bạn. Mình sẽ làm nước chấm ha. Mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê dầu mè nha các bạn. Được xì dầu nước tương ha. Mình sẽ cho vào 4 muỗng nước tương. Và đường nè nghe các bạn nha. Một muỗng canh đường ha. Các bạn nào mà ăn ngọt thì các bạn cho đường nhiều hơn ha. Và một muỗng cà phê giấm nha. Đây là xong cái chén nước chấm của mình rồi đó các bạn. Các bạn nào mà ăn ớt thì các bạn có thể xắt lên đây vài lát ớt ha. Cái món bắp cải mình cuốn giờ nó đã hoàn thành rồi các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.